Nhưng mà nhưng mà nhưng mà anh thương chị này. Chiều dần buồn tan trường anh đến để chờ đằng thơ đi học xa, thì ra em đang ngồi trên chiếc xe đạp của ai không phải anh như muốn tắt luôn công tắc cạc đầu, vì trông thấy em đang cười đùa cùng ai khác.